Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách mà mình luộc trứng nè. Rất là nhanh bóc vỏ luôn. Cái phần vỏ trứng nó tự tách ra, nó không cần phải lột cực công. Mà cái trứng của mình ngon lắm. Kết hợp với cái nồi thịt kho rượu nữa thì hết sảy luôn. Hoặc là mình ăn trứng luộc cũng ngon luôn ha. Ở đây là mình dùng hai loại, trứng gà và trứng vịt luôn. Các bạn thích ăn trứng nhỏ, trứng lớn thì tùy ý thích à. Trước đó thì mình đã rửa sơ qua rồi. Hai loại này thì mình chia sẻ hai cái cách làm. Trứng gà thì mình cũng dùng trứng lớn luôn ha, cho hai loại nó chín đều với nhau đó. Đừng có dùng cái trứng mà nó nhỏ quá thì cái thời gian chín không đều. Cách thứ nhất thì mình dùng ở đây là cái sửng hấp nè. Mình sẽ cho vào đây cái chén nhỏ. Các bạn sẽ thêm vào trong đây khoảng vài muỗng canh giấm ăn. Rồi mình sẽ thêm vào muối và giấm, hai cái kết hợp sẽ giúp cho cái vỏ trứng của mình nó mềm và nó dễ tách hơn, nó tự động tróc, kết hợp cái độ axit đó. Rồi bây giờ sẽ sắp trứng vô, mình chia ra làm hai. Một phần là mình sẽ luộc, còn phần là mình hấp cách thủy. Các bạn thích cách nào thì cứ làm cách đó nha. Nước trong nồi nó sôi thì mình cũng cho vào đây chút xíu muối. Rồi sẽ bắt lên trên bếp hấp. Tính từ lúc nước sôi nha, thì các bạn cứ cho cái sửng hấp vô. Trứng của mình cũng loại lớn thì mình sẽ hấp khoảng 10 phút. Còn các bạn thích ăn trứng đồng đào thì hấp đúng 8 phút là tắt. Cứ để yên mình hấp. Còn đây là cái cách thứ hai nè. Mình có đây là nước luộc. Rồi mình sẽ thêm vào trong đây một miếng chanh, khoảng một muỗng canh nước cốt chanh. Cũng tạo độ axit, giúp cho vỏ trứng nó mềm và dễ tách. Một muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ thả trứng vô luôn ha. Muối và chanh, hoặc là không có chanh thì cứ dùng giấm cũng được, 2 muỗng canh giấm nuôi. Bắt lên trên bếp. Mình cũng luộc từ 8 cho đến 10 phút. Luộc thì để mức lửa vừa thôi. Các bạn đừng có để lửa lớn quá, là cái vỏ trứng nó cũng dễ bị nứt. Quay trở lại cái nồi hấp, đủ thời gian là mình tắt bếp luôn nha. Cái trứng nó vẫn nguyên vẹn ha, nó không có bị nứt gì hết á. Thả vào trong cái thau nước lạnh nha, nước lọc bình thường vậy đó. Để khi mà trứng nó đang nóng gặp nước lạnh, nó sẽ sốc nhiệt, giúp cái vỏ trứng nó dễ tách. Để cái sửng hấp cho nó gọng gọng, cái trứng của mình nó cũng lúc lắc. Thì trong thời gian mà nó lúc lắc á, cái lòng đỏ trứng nó sẽ nằm ở giữa. Còn đây là cái cách thứ hai nè. Đủ thời gian mình luộc 8 đến 10 phút, tùy ý thích à. Rồi mình sẽ lấy nó ra luôn. Cũng cho vào nước lạnh cho nó sốc nhiệt. Cái bước này là mình thấy nó dễ hơn. Rồi đậy nắp lại nha. Các bạn xóc nhẹ nhẹ để cho cái vỏ đó nó tách ra. Nó có nước lạnh á, nước nóng mà nó tách nhanh lắm. Hai cái cách này mình chia sẻ rất là thành công, nên là mình mới chia sẻ. Cái cách mà mình luộc á thì các bạn phải xóc nha, xóc với nước lạnh. Chứ không xóc á thì cái vỏ nó cũng không tách. Và trong thời gian xóc các bạn xóc nhẹ nhẹ thôi nha, xóc mạnh quá nó cũng bể trứng. Có thể trứng vịt hoặc là trứng gà hoặc là trứng cút gì á, mình cũng áp dụng vậy luôn. Đây, mình xóc lên thì mình thấy cái vỏ bắt đầu nó tróc luôn rồi nè. Tại vì ở trong nước đã có axit và muối thì nó cũng giúp làm mềm vỏ. Đây, cái vỏ trứng á, các bạn thấy không, nó bung, tự bung luôn. Mình không cần phải lột cực khổ gì hết trơn ha. Không tốn công chút nào luôn á. Nó sẽ tự bung vậy nè. Và lưu ý một điểm á, là các bạn mua trứng nhớ là mua trứng cũ ha, đừng có mua trứng mới. Trứng mới nó cũng sẽ hơi khó. Mua trứng á, thì các bạn vô lò mua, mình lựa cái loại trứng cũ. Đây nó tự bung vỏ luôn. Làm cái món trứng này á, lột là nó lâu. Mình phải lột từng miếng rất là lâu luôn. Để kho được một cái nồi thịt kho hột vịt ngon thì cái thời gian mà mình luộc trứng và lột trứng cũng mất hết 1 tiếng đồng hồ. Còn này mình mất có vài phút thôi. Trứng tự động nó bung vỏ. Mình không cần phải ngồi lột cho nó tốn công. Đây các bạn thấy hấp dẫn quá ha. Chia sẻ cách này á, dù là các bạn nhà ăn ít hay là ăn nhiều gì mình cũng làm rất là nhanh.
Nếu mà mình kho một nồi 20, trong tích tắc là mình đã lột xong 20 trứng rồi. Còn nhà mà đông người có thể luộc đến 50 trứng luôn á. Mà làm cách này cũng nhanh luôn, không khó gì hết ha. Trứng rất là bóng, lột nó không có bị sần sùi nữa. Còn đây là cái cách thứ hai nè, mình đã ngâm ở trong cái thau nước, bây giờ nó nguội lắm luôn rồi. Đây cái trứng gà nè, cho vô trong nước lạnh nó sốc nhiệt á, nó nứt cái vỏ ra. Bây giờ mình sẽ làm một cái đường ở giữa, tách cho các bạn xem. Đây, cách nào cũng được luôn. Thích luộc thì mình dùng cách luộc, còn thích mà hấp thì mình dùng cách hấp. Cách này là cách hấp, ngâm ở trong nước. Cái nào các bạn cũng nhớ là khi mà nó đang nóng mình vớt ra là mình cho vào trong nước liền nha, nó sốc nhiệt. Quá trời dễ luôn. Chưa bao giờ mà các bạn thấy trứng mà luộc mà tách vỏ dễ như vậy luôn. Còn thêm một cách nữa, các bạn có thể mua trứng về mình cứ thảy vào trong cái tủ đông luôn cho nó đông đi ha, rồi cái xong cái đem ra mình luộc thì trứng nó cũng dễ tách vỏ lắm luôn. Cách đó thì phải để tủ lạnh nữa, lỡ mà mua trứng mà mình làm nhiều quá mình để vô cái chật cái tủ luôn. Còn làm vậy thì mình làm liền ngay tức khắc, không cần phải để tủ đông vài tiếng gì hết á. Mình thấy hai cách này là rất là ngon, hấp dẫn quá chừng ha. Rồi cái trứng mình tách ra nhìn giống như là cái trứng giả vậy đó, không ngờ là nó sẽ dễ bung ra vậy luôn. Trứng nó muốn tự chui ra ngoài luôn. Hai cái cách làm này, nếu các bạn thích video thì vui lòng đăng ký ủng hộ mình ha. Mình thấy trứng luộc ai cũng thích ăn, vừa kết hợp với nước tương, tỏi ớt mình chấm cũng ngon, hoặc là mình luộc mình chấm muối tiêu chanh cũng ngon luôn. Thường cái trứng luộc này nè, hồi nhỏ mà nhà không có đồ ăn ha, lấy ra luộc cái làm miếng nước tương bỏ vô mình xắt ra, cái dầm nước tương chấm với một dĩa rau luộc, vậy là đã xong một bữa cơm mà ngon nữa nha, ăn no luôn, không hề ngán. Trứng gà trứng vịt gì cũng thích hết. Lúc mà mình luộc cái nước sôi ở trong nồi đó, nhớ là để cái nồi hơi rộng rộng thì cái trứng của mình nó nhảy lung tung thì cái lòng đỏ nó sẽ nằm ở giữa mà mình không cần phải dùng đũa khuấy gì hết. Còn các bạn để yên trong nồi mà luộc cái nước nó không nhảy được lung tung cái trứng thì cái trứng, cái lòng đỏ nó sẽ nằm một bên. Đây cũng là cái mẹo hay. Và đến đây cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh của mình. Nếu mà có mua thêm sản phẩm gì thì bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.